Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali như mọi khi, trời vẫn còn khá sớm. Nhưng Ali và bà Hilda đã bắt đầu công việc từ lâu. Sau khi buộc phải bán chiếc xe của mình để lấy tiền tiếp tục xây nhà, Ali đã mượn tạm một chiếc xe bán tải của người bạn. Ít nhất trong thời gian này, anh vẫn còn phương tiện để vận chuyển vật liệu, đi lại giữa thành phố và mảnh đất mới. Ali nhìn căn bếp rồi nói, bếp phải được rửa sạch. Bà Hilda nhìn theo rồi đáp, đúng vậy, bếp bẩn rồi. Lát nữa chúng ta sẽ rửa. Căn nhà cũ vẫn chưa bị phá rỡ hoàn toàn. Ali nói, nhà vẫn chưa bị tháo. Đồ của chúng ta vẫn còn trong phòng. Một phần đồ đạc còn nằm ở căn nhà trước. Một phần đã được chuyển về mảnh đất. Trong khi căn nhà mới thì vẫn chỉ là một công trình đang xây dở. Một lúc sau, Ali gọi, bà ơi. Bà Hilda đáp, bà đây. Ali bắt đầu kể hàng loạt công việc đang chờ mình. Cháu đã gọi nhà thầu. Cháu phải gặp trực tiếp ông ấy để nói chuyện. Ngày mai cháu phải đến ngân hàng lấy tiền. Anh còn mang theo các giấy tờ và những thứ cần thiết. Hôm nay cháu đã nói chuyện với luật sư. Vòi nước cháu cũng mang về rồi. Cháu phải vào thành phố mua cốt thép. Rồi Ali nhìn chiếc xe bán tải đang đỗ bên ngoài. Bạn cháu cho mượn xe này một thời gian. Nhắc đến xe, bà Hilda lại không giấu được sự tiếc nuối. Bà vẫn tiếc chiếc xe đã bán. Ali chỉ biết thở dài. Chúng ta chẳng còn lựa chọn. Chiếc xe cũ đã được bán để có tiền xây dựng. Nhưng Ali vẫn hy vọng sau này có thể mua lại một chiếc khác với giá thấp hơn. Anh nói, bây giờ cháu đang thử đăng ký chương trình bốc thăm mua xe. Hy vọng được chọn. Nếu may mắn, có thể mua xe với giá thấp hơn. Đây là cách Ali cố tự an ủi mình. Ali hỏi, mẹ đâu rồi? Bà Hilda đáp, mẹ sang nhà Askan. Ali gật đầu rồi bắt đầu thay quần áo. Anh nói, cháu phải đi. Bà Hilda hỏi, bà đi cùng được không? Ali đáp, được. Trước khi rời đi, Ali còn nhắc, bà nhớ khóa cửa lại. Không để ai tự ý vào phòng. Có lẽ sau những chuyện vừa xảy ra với Parisa và gia đình cô, Ali càng cẩn thận hơn với đồ đạc trong nhà. Anh nói tiếp, hy vọng hôm nay mua được cát và xi măng. Chúng ta cũng phải tính lại cốt thép. Một nền nhà chắc chắn cần rất nhiều vật liệu. Và tất cả đều là tiền. Một lúc sau, Ali lái chiếc xe mượn của bạn chở bà Hilda vào thành phố. Trên đường đi, anh vẫn liên tục tính toán. Không biết nhà thầu cần bao nhiêu cát, bao nhiêu xi măng. Ông ấy nên giảm giá cho chúng ta một chút. Ali nói rằng người nhà thầu này trước đây từng làm việc cho Askan, nên anh hy vọng có thể thương lượng được giá tốt hơn. Rồi bất ngờ, câu chuyện lại chuyển sang Parisa và số vàng đang gây tranh cãi. Ali nói rằng theo những gì anh biết, số vàng có liên quan đến mẹ của Parisa và Parisa, nhưng hiện tại câu chuyện vẫn chưa được hai bên giải quyết rõ ràng. Vì vậy, anh càng không muốn tự ý đem vàng đi bán. Trong lúc đó, gia đình phải tạm dùng chiếc xe mượn. Không lâu sau, Ali và bà Hilda đến một xưởng bán thép và vật liệu xây dựng. Người chủ nhìn thấy họ liền chào. Xin chào, đừng làm việc quá sức nhé. Ali đáp rồi đi thẳng vào vấn đề. Chúng tôi phải mua rất nhiều thứ. Anh tính giá bớt cho chúng tôi một chút. Rồi anh nói về hoàn cảnh hiện tại. Chúng tôi đã mất nhà. Không lâu sau, Ali cùng bà Hilda bước vào khu vực bên trong. Ali kéo ghế cho bà. Bà ơi, ngồi xuống đi. Sau đó anh tiếp tục thương lượng với chủ cửa hàng. Xi măng cũng giảm cho tôi một chút nhé. Tôi phải mua tới 400 bao. 400 bao xi măng không phải một con số nhỏ. Chỉ riêng khoản này đã đủ cho thấy quy mô số tiền Ali sắp phải bỏ ra. Anh hỏi, một nửa tôi trả tiền mặt, nửa còn lại dùng séc được không? Người chủ đáp, được. Đó chính là cách Ali đang xoay sở. Tiền mặt có bao nhiêu thì trả trước. Phần còn lại phải dựa vào séc và sự tin tưởng của người bán.
Sau đó, Ali bước ra kiểm tra số cốt thép. Anh nói với bà Hilda, bây giờ chúng ta mua cốt thép và xi măng ở đây. Tổng cộng khoảng 3.000 đô la. Số tiền này tiếp tục được chia thành 2 phần. Ali phải thanh toán một nửa bằng tiền mặt. Anh nói, ngày mai cháu sẽ thanh toán. Sau đó mới tính tiếp. Ali nhắc lại lời Askan trước đó. Nền đất phải làm thật chắc. Nếu không thì sau này sẽ không an toàn. Askan đã khuyên phải tăng cường cốt thép cho phần móng vì nền đất không đủ chắc. Điều đó đồng nghĩa chi phí ban đầu sẽ cao hơn. Nhưng nếu tiết kiệm quá mức ở phần nền, sau này hậu quả có thể còn tốn kém hơn nhiều. Ali nói, cát và xi măng chúng ta đã có một phần. Bây giờ phải mua thêm thép. Hôm nay họ sẽ chở cốt thép đến. Có thể thấy sau khi bán xe, Ali lập tức dồn gần như toàn bộ sự chú ý vào việc đẩy nhanh công trình. Anh muốn tiền bán xe phải biến thành một căn nhà càng sớm càng tốt. Sau khi thương lượng xong, Ali và bà Hilda lên xe quay về. Trên đường, Ali nói, chúng ta phải về sửa căn phòng. Nhưng bà Hilda lại nhớ đến việc trong bếp. Ali, hết thịt cừu rồi. Phải mua thêm thịt. Bà cũng cần nguyên liệu làm salad. Trong lúc đó, Ali lại nhắc đến cuộc sống trước đây. Anh nói trong bực bội, Parisa đã đẩy cháu vào hoàn cảnh khó khăn thế này. Nếu không, trước đây cháu đã có cuộc sống yên ổn ở làng. Bà Hilda không tranh luận. Bà chỉ nói, trước khi đưa cốt thép về, nên đốt Esfan để cầu may. Ali đáp, vâng, có lẽ trong những ngày mọi thứ quá nhiều bất trắc, một chút niềm tin cũng khiến người ta cảm thấy nhẹ lòng hơn. Khi trở về mảnh đất, chị dâu của Ali nhìn thấy anh liền hỏi, anh đi đâu vậy? Ali đáp, chúng tôi đi mua cốt thép. Mẹ Ali cũng bước ra. Con đi đâu? Ali nói, chúng con vào thành phố gặp nhà thầu. Mẹ anh nghe vậy chỉ cầu mong, hy vọng nhà của con sớm xây xong. Ali nói, con phải mua 400 bao xi măng. Một con số khiến ai nghe cũng cảm thấy áp lực. Bà Hilda lúc này lại nói, bà muốn đi thăm Sakina. Ali hỏi, bà có muốn cháu đưa đi không? Nhưng bà Hilda lắc đầu, không, cốt thép sắp được giao. Cháu phải ở đây. Goli nghe vậy hỏi, bà đi đâu? Bà Hilda đáp, tôi phải đi thăm các con của Sakina. Ali lúc này cũng phải thay quần áo để tiếp tục làm việc. Goli khuyên, ăn trưa rồi hãy đi. Nhưng bà Hilda nói, không, tôi muốn đi ngay. Ali nhìn trời nóng gay gắt rồi lại đề nghị, bà để cháu đưa đi. Bà Hilda vẫn từ chối, không, bà tự ra đường lớn tìm taxi. Trước khi bà đi, Ali nhắc, hôm qua cháu đã chuyển tiền vào tài khoản của bà. Nếu cần thì dùng thẻ của cháu. Cố gắng ngày mai quay lại. Bà Hilda nói, tạm biệt, giữ gìn sức khỏe. Rồi bà rời đi. Ali đứng nhìn theo một lúc rồi quay lại với công việc. Không có bà Hilda, mảnh đất lập tức thiếu đi một người luôn tay giúp anh. Ali cùng chị dâu di chuyển chiếc tủ vào lều. Anh nói, cái bếp cũ của chúng tôi là của bà Hilda. Bây giờ bà ấy không có đây. Nếu có thì lúc nào bà cũng phụ. Sau đó Ali bắt đầu sắp xếp thiết bị trong bếp. Anh nói, đặt đồ vào trong. Phải nối dây điện với nguồn. Mẹ Ali nói, mẹ đã đổ nước vào ấm rồi. Chuẩn bị pha trà. Ali đáp, vâng, con nhóm lửa rồi. Mẹ anh nói, được, những công việc gia đình rất nhỏ xen giữa một ngày toàn những khoản tiền lớn và những cuộc tranh cãi. Ali lại bước ra ngoài. Anh nhìn phần công trình Askan đang làm rồi hỏi, anh đã chát xi măng bên trong chưa? Askan đáp, rồi. Ali nói, cốt thép và xi măng lần này khoảng 3.000 đô la. Tiền tôi cũng đã kiểm tra lại một phần. Askan vẫn nhắc, nền đất ở đây không chắc. Phải dùng thêm cốt thép. Ali hiểu, anh không muốn tiết kiệm ở một phần có thể ảnh hưởng đến cả căn nhà.
Một lúc sau, mẹ Ali mang nước ra cho hai con trai. Ali nhận lấy. Cảm ơn mẹ, bà nói, chúc các con mọi việc thuận lợi. Ali quay sang Askan. Anh lo phía công nhân đi. Askan nói, tôi không có cát. Ali đáp, tôi sẽ mua. Nhưng Askan lại nói, không, tôi dùng cát của tôi. Ali lập tức, vậy gọi máy kéo tới chở cát. Hai anh em vẫn cố hỗ trợ nhau trong lúc cả hai đều đang sửa nhà. Mẹ Ali nhìn họ làm dưới trời nắng không chịu nổi nên nói, nóng quá, nghỉ một chút đi. Ali đáp, không được, còn quá nhiều việc. Mẹ anh vẫn khuyên, đi nghỉ một lát. Ở đây nóng lắm. Uống nước đi. Cuối cùng, Ali cũng bước vào lều. Trong lúc phụ mẹ chuẩn bị thức ăn, một câu hỏi khác bất ngờ xuất hiện. Mẹ Ali hỏi, con đã quyết định chuyện cuộc sống của mình chưa? Ali hiểu bà đang hỏi về Parisa. Anh đáp rất nhanh, rồi, ngày mai con sẽ nộp đơn ly hôn. Mẹ Ali lập tức lo lắng. Ali, Parisa đang mang thai con của con. Bà còn bày tỏ nỗi sợ rằng trong lúc căng thẳng, Parisa có thể đưa ra một quyết định vội vàng liên quan đến thai kỳ. Nhưng Ali lại hỏi, chúng ta còn phải nói chuyện với Parisa bao nhiêu lần nữa? Mẹ anh vẫn cố khuyên, con nên tiếp tục sống với vợ. Ali đáp, không, con muốn ly hôn. Câu nói lần này rất dứt khoát, không phải được thốt ra trong một cuộc cãi vã trực tiếp với Parisa, mà là khi Ali đang ngồi nói chuyện với mẹ. Điều đó cho thấy ý định ly hôn của anh ngày càng nghiêm túc hơn. Mẹ Ali không biết phải khuyên thế nào nữa. Bà chuyển sang việc trong bếp. Mẹ cần mua một cái thớt. Dùng dao trực tiếp như thế này làm hỏng bát đĩa hết. Nhưng rồi bà lại phải rời đi. Ali hỏi, mẹ đi đâu? Mẹ anh đáp, một người thân vừa mất. Mẹ phải đi dự đám tang. Ali nghe vậy liền nói, mẹ giữ gìn sức khỏe nhé. Con đang chờ cốt thép được giao. Mẹ có muốn con chở đi không? Bà từ chối, không, con phải ở đây. Ali nói, tạm biệt, mẹ đi cẩn thận. Sau khi mẹ rời đi, mảnh đất lại càng vắng. Ali nói, tôi nghỉ một lát. Nhưng cái gọi là nghỉ của Ali cũng không kéo dài được bao lâu. Một lúc sau, anh lại bước ra. Anh kiểm tra khu phòng tắm rồi nói, vòi nước bị hỏng. Bà Hilda vẫn chưa về. Rồi Ali nhìn bát đĩa. Chúng ta rửa thôi. Anh lại nói một điều cho thấy mình vẫn đặt hy vọng rất nhiều vào căn nhà. Tôi phải xây xong thật nhanh, để Parisa thấy mọi thứ đã được giải quyết. Dù đang nói sẽ ly hôn, một phần trong Ali dường như vẫn nghĩ đến việc chứng minh cho Parisa thấy căn nhà rồi sẽ hoàn thiện. Anh còn nghĩ đến thức ăn. Tôi phải mua một con cừu. Nhưng rồi tính lại, mua cừu cũng không lỗ nhiều, nhưng mua thịt sẵn chắc tiện hơn. Ali đang nói chuyện rất bình thường. Thế nhưng đúng lúc ấy, bên ngoài bất ngờ xuất hiện vài người. Một trong số đó chính là Parisa. Đi cùng cô là mẹ. Và lần này, còn có thêm một người đàn ông lạ. Ali lập tức cảnh giác. Anh bước ra hỏi, có chuyện gì vậy? Người đàn ông tiến đến. Ali hỏi thẳng, anh giới thiệu mình đi. Người này đáp, tôi là luật sư của cô Parisa. Không khí lập tức thay đổi. Ali nhìn người đàn ông rồi nhận ra, trước đây anh từng là luật sư của Sơ đúng không? Người này đáp, đúng. Chỉ riêng câu trả lời ấy đã khiến Ali càng khó chịu. Anh quay sang Parisa. Tại sao cô lại đưa luật sư tới đây? Luật sư không vòng vo. Hãy trả lại vàng cho Parisa. Ali đáp, tôi đang giải quyết chuyện với vợ tôi. Việc này không liên quan đến anh. Nhưng luật sư nói rằng trước khi kết hôn, từng có văn bản liên quan đến tài sản và quyền lợi của Parisa. Ali lập tức nói với vợ, Parisa, cô nói chuyện rõ với luật sư này đi, rồi để anh ta rời khỏi đây. Anh quay sang người đàn ông.
đừng can thiệp vào đời sống riêng của chúng tôi. Nhưng luật sư đáp, ông Ali, ông nên giải quyết việc này theo pháp luật. Ali bắt đầu mất bình tĩnh. Anh làm tôi phát điên rồi. Ở đây không có tài sản nào của anh cả. Luật sư nói, Parisa nhờ tôi. Trong trường hợp ly hôn, cô ấy muốn giải quyết các vấn đề liên quan đến của hồi môn và tài sản. Đây là yêu cầu mà phía luật sư đưa ra. Ali lập tức phản ứng. Ra khỏi đây. Mẹ Parisa cũng lên tiếng. Tránh xa chúng tôi. Người luật sư tiếp tục khẳng định rằng theo quan điểm pháp lý của phía mình, Parisa có quyền lợi cần được xem xét đối với một số tài sản. Ali không muốn tiếp tục. Cứ để tôi làm việc. Chuyện này nói sau. Parisa lúc này nói, đừng lo, lần này tôi sẽ theo vụ việc đến cùng. Ali lập tức đưa luật sư ra khỏi đây. Parisa vẫn nói, trả vàng cho tôi. Ali đáp, đừng can thiệp vào chuyện riêng của chúng tôi. Luật sư nói, khi ông muốn ly hôn, tôi có trách nhiệm bảo vệ quyền lợi cho Parisa. Ali càng tức giận, đừng gây thêm rắc rối. Ra khỏi đây. Parisa cũng không chịu lùi. Anh đáng phải vào tù vì những việc anh đã làm. Ali lập tức đáp, Parisa, im đi. Cô đang gây rắc rối. Parisa nói, đó là lỗi của chính anh. Ali quay sang luật sư, anh có bằng chứng không? Người này nói, có. Ali đáp, cô ấy là vợ tôi. Đừng đe dọa tôi. Luật sư chỉ nói, cứ giải quyết theo pháp luật. Ali vẫn yêu cầu, làm ơn rời khỏi đây. Người luật sư tiếp tục cho rằng chuyện mảnh đất và số vàng sẽ phải được xem xét trong quá trình pháp lý nếu hai người ly hôn. Ali không chấp nhận tranh luận tại đây. Ra khỏi đây. Parisa nói, tôi sẽ kiện anh. Ali đáp, tôi cũng sẽ làm thủ tục ly hôn. Ra khỏi đây ngay. Nhưng Parisa nói, chúng tôi chưa đi đâu. Người luật sư còn nhắc đến vụ việc trước đây liên quan tới Sơ và tuyên bố lần này ông sẽ theo đuổi vụ việc của Parisa. Parisa tiếp tục, anh là người có lỗi. Anh đáng phải vào tù. Ali lập tức yêu cầu người luật sư, anh không được bước vào đất của tôi. Người này đáp rằng ông đang đại diện cho Parisa. Parisa lại nói, giấy tờ đất phải đứng tên tôi. Luật sư cho rằng mảnh đất có thể liên quan đến các yêu cầu tài sản của Parisa. Nhưng Ali phản bác, anh nói, nếu Parisa muốn quay về, chúng tôi có thể bắt đầu lại cuộc sống. Nếu không, tôi sẽ nộp đơn ly hôn. Người luật sư cuối cùng nói rằng ông sẽ rời đi và sẽ tiếp tục dựa trên những tài liệu, bằng chứng mà phía Parisa có. Ali nói, tôi sẽ không tự ý giao vàng hay đất cho bất kỳ ai. Parisa có quyền quay về sống cùng tôi. Parisa lập tức hỏi, vậy tại sao anh lại bán xe? Ali trả lời, tôi bán xe để xây căn nhà này. Rồi anh chỉ ra ngoài, đi đi, ngày mai tôi sẽ nói chuyện với luật sư. Và chuẩn bị đơn ly hôn. Parisa đáp, tôi sẽ giải quyết phần của hồi môn. Ali nói, cô đã khiến cuộc sống của chúng tôi rối tung. Bây giờ còn đưa luật sư từng liên quan đến Sơ đến đây. Ali quay sang luật sư, anh đừng đến đây nữa. Người này đáp, tôi sẽ kiện anh. Ali chỉ nói, đừng làm phiền chúng tôi nữa. Cuối cùng, Parisa, mẹ cô và luật sư cũng rời khỏi mảnh đất. Nhưng những gì họ để lại không chỉ là vài lời cãi vã, mà là một dấu hiệu rất rõ. Chuyện hôn nhân của Ali và Parisa có thể sắp bước sang giai đoạn pháp lý thực sự. Sau khi họ đi, Ali nói trong bực bội rằng anh nghi những người gây rắc rối cho mình đang có liên hệ với Sơ. Đó là suy đoán của Ali trong lúc tức giận. Nhiếp ảnh gia chỉ nói, Parisa vẫn còn trẻ. Ali đáp, tôi sẽ giải quyết chuyện ly hôn theo pháp luật. Nhưng rồi anh lại quay về công việc như thể cuộc tranh cãi vừa rồi chỉ là một phần khác của ngày. Tôi phải nhờ anh trai của kỹ sư mang cát tới. Tôi sẽ thu dọn bát đĩa. Ali bước ra sân. Anh tưới nước lên lớp xi măng mới. Tôi không cần cuốc nữa. Rồi anh thông báo, cốt thép phải đến ngày mai mới được giao. Hôm nay họ không kịp. Ali thở dài, tôi phải tìm một luật sư giỏi. Nếu không, chuyện này sẽ rất khó. Căn nhà chưa xong. Nhưng giờ Ali lại phải chuẩn bị thêm cho một cuộc tranh chấp pháp lý. Tiền vốn đã thiếu.
và giờ có thể còn phải dành thêm tiền cùng công sức cho luật sư. Đúng lúc ấy, Ali nhớ đến bà Hilda. Anh gọi điện, chào bà. Bà Hilda đáp, chào cháu. Nhưng tin bà báo lại khiến Ali lo lắng. Bà bị ngã. Chân đau lắm. Bà phải đi khám bác sĩ. Ali lập tức nói, bà bắt taxi đến đây. Cháu sẽ đi cùng. Bà Hilda đáp, vâng, bà sẽ về sớm. Ali lại nói, nếu bà không khỏe, cứ bắt taxi. Cháu cũng có thể đi thăm bà. Bà Hilda đáp, được. Ali dặn, bà nhớ chăm sóc mình. Sau khi cúp máy, Ali quay sang nhiếp ảnh gia. Bà vừa bị ngã, nhưng bây giờ có vẻ đã đỡ một chút. Một lúc sau, Askan đưa máy xúc đến để lấy cát. Anh nói, tôi đã dùng khá nhiều cát của anh. Ali đáp, không sao, nếu cần thì cứ lấy thêm. Askan nói, chúng ta gom đất lại, sau đó dùng dây thừng. Ali nhìn phần căn phòng mới rồi nói, nhà bếp cũng sẽ nằm trong phòng này. Anh kiểm tra số vật liệu, vẫn còn vài viên gạch, nhưng tôi phải mua thêm. Rồi anh thở dài, tạ ơn Chúa. Askan nói, để tôi giúp anh. Ali đưa cuốc, dùng cái này đi. Askan kiểm tra, vữa đã chảy xuống dưới chưa? Ali đáp, rồi. Askan nhắc, đừng làm việc quá sức. Nhưng Ali lúc này đã thật sự kiệt sức. Anh nói, tôi mệt rồi. Parisa gây ra quá nhiều rắc rối. Tôi vẫn phải mang thêm gạch về. Không chỉ là sự mệt mỏi thể chất. Ali đã chạy giấy tờ, chạy vật liệu, bán xe, giải quyết mâu thuẫn. Và giờ lại nghĩ đến luật sư. Có lẽ tâm trí anh còn mệt hơn cơ thể. Một lúc sau, Ali quay vào lều. Anh nhìn quần áo rồi nói, tôi cần một cái móc treo. Áo sơ mi bẩn hết rồi. Đúng lúc ấy, Goli bước vào. Cô gọi, Ali. Ali đáp, vâng, bà Goli. Goli nói, đừng làm việc quá sức. Ali đáp, cảm ơn. Goli còn mang trà đến. Tôi mang trà cho anh. Ali nhận lấy, cảm ơn. Rồi anh kể chuyện bà Hilda. Bà Hilda vào vườn của Sakina, không may trượt chân ngã. Bây giờ chân đau. Tôi phải vào thành phố. Goli nghe vậy liền nói, cầu Chúa chữa lành cho bà. Ali đáp, cảm ơn. Tôi cũng hy vọng chân bà không bị gãy. Anh lại kể, mẹ đi dự tang lễ. Bây giờ tôi ở nhà. Goli hỏi, Parisa đâu? Ali im lặng một chút rồi nói, tôi đang định ly hôn Parisa. Goli ngạc nhiên, nhưng Parisa đang mang thai. Ali vẫn nói, tôi vẫn muốn ly hôn. Rồi anh bắt đầu liệt kê tất cả những áp lực mình đã chịu trong thời gian qua. Từ đám cưới lớn, đến việc bán xe, mua một mảnh đất đắt tiền, nhà lại chưa xây xong, rồi chuyện của hồi môn. Mọi thứ đều khiến tôi quá áp lực. Goli nghe vậy hỏi, anh cần tôi giúp gì không? Ali đáp, không, tôi không cần. Goli hỏi, anh định đi đâu? Ali nói, tôi phải đi thăm bà Hilda. Goli vẫn quan tâm, nhà chúng ta gần nhau, nếu đói thì cứ nói. Chúng tôi đã nấu bữa trưa, vẫn còn thức ăn. Ali cảm ơn, nhưng anh vẫn còn rất nhiều chuyện phải giải quyết. Anh nói, tôi phải vào thành phố. Chúng ta còn cần rất nhiều cát, có thể nhiều gấp mấy lần hiện tại. Rồi Ali nói một câu cho thấy tinh thần của anh đã gần chạm giới hạn. Tôi phải tìm người tư vấn. Thần kinh tôi sắp chịu không nổi nữa. Những điều luật sư nói mới chỉ là lập trường và yêu cầu từ phía Parisa. Chưa có gì trong cuộc đối thoại này tự nó quyết định cuối cùng tài sản sẽ được phân chia ra sao. Nhưng sự xuất hiện của luật sư đã khiến Ali hiểu rằng mọi chuyện có thể không còn dễ dàng giải quyết bằng vài câu nói giữa hai gia đình. Nếu ly hôn thật sự diễn ra, mỗi bên có thể sẽ tìm người bảo vệ quyền lợi của mình. Và điều đó đồng nghĩa một cuộc chiến khác có thể bắt đầu.
Và quan trọng hơn, liệu hai người còn có thể bình tĩnh giải quyết mọi chuyện trước khi mâu thuẫn kéo cả hai gia đình vào một cuộc tranh chấp lớn hơn?